Xin chào tất cả quý vị đã quay trở lại với kênh Beat Audio Sài Gòn. Hôm nay Bi sẽ giới thiệu quý vị một cái cục bao, một cục đẩy cho quý vị. Nói chung là cục này là cục tách rời, không có rè. Nên nói chung là ai cần một cái bao thì nói chung đây là một sự lựa chọn rất là tuyệt. Và quý vị nhớ đừng quên hãy bấm nút đăng ký và bấm một cái chuông bên cạnh nữa nha quý vị, để quý vị liên tục có những thông tin sản phẩm mới từ Bi. Bây giờ mình sẽ quay cảnh cảnh cái bao này. Cái bao này đến từ hãng Carver, được sản xuất tại Mỹ quý vị, made in USA. Model của nó là BM 1.5 nha. Và quý vị thấy đây là nó có hai cái núm volume chỉnh lớn nhỏ cho từng loa. Thường những cái bao là Bi bán, là nếu như chúng ta đa số là Bi thấy cái bao nào cũng có ít lắm, ít hiếm thì nó không có cái volume này nè. Vì vậy là chúng ta có thể chơi trực tiếp được. Ai không thích rè thì vẫn chơi trực tiếp ok, vì nó có cái volume cho từng loa đây rồi quý vị ạ. Và cái bao quý vị biết, nói chung là nó chạy lên tới 20 con sò của hãng Motorola quý vị ạ. Rất là khủng. Và công suất tiêu thụ của nó lên tới 1200W. 1200W nha. Và cái bao này thì nó đánh được một cặp loa. Đúng một cặp loa nha. Phía sau là có một cái quạt đây. Thường bao là nó có cái quạt này. Nhiều cái thì cái quạt này khi nó hoạt động, thì nó sẽ có phát ra một ít tiếng kêu thôi, không đáng kể. Nói chung là đó là cái tính năng của nó nha. Đây, sản xuất tại Mỹ nè. Quý vị nhớ chưa, model của nó là BM 1.5. Nó còn bụi Mỹ luôn, nó còn bụi luôn quý vị ạ. Và mức giá Bi bán cho cái con bao cover này là 9.500.000. Hôm nay Bi sẽ đẩy với một cặp loa, nói chung là rất là khủng của Bi quý vị ạ. Để quý vị cùng thưởng thức và để biết được cái lực của cái bao này nó khủng như thế nào nha. Bây giờ xin mời tất cả quý vị cùng nghe. Khi người nghệ sĩ cất tiếng hát dấu che niềm đắng cay trên bờ môi kia vẫn thấp thoáng nỗi đau thương đây. Em từ đầu đêm mang tiếng hát xa xăm bên cây đàn. Tôi một người đi qua phải dừng chân nghe khúc tình ca. Dòng sông nước trong xanh, bài tình ca của em là thoi đi trên đất khách xa xôi. Một chiều nào ngồi đây nhớ nhung quê nhà khóc thầm, nhớ cơn mưa chiều dì dào qua sông. Khi người nghệ sĩ cất tiếng hát hát lên từ trái tim, mang cả dòng sông bỗng phút chốc sẽ quay về nguồn. Em ngàn vì sao soi lấp lánh nơi khung trời yêu thương. Riêng người nghệ sĩ vẫn còn đi trong kiếp thăng. Cất tiếng hát dấu che niềm đắng cay trên bờ môi kia vẫn thấp thoáng nỗi đau thương đây.
xa xăm bên cây đa. Tôi một người đi qua, phải dừng chân nghe khúc tình ca. Bài tình ca của em là dòng sông nước trong xanh. Bài tình ca của em là thoi đi trên đất khách xa xôi. Một chiều nào ngồi đây nhớ nhung quê nhà khóc thầm, nhớ cơn mưa chiều dì dào qua sông. Khi người nghệ sĩ cất tiếng hát hát lên từ trái tim, cả dòng sông bỗng phút trông sẽ quay về nguồn. Đêm ngàn vì sao soi lấp lánh nơi khung trời yêu thương. Riêng người nghệ sĩ vẫn còn đi trong kiếp tha hương. Riêng người nghệ sĩ còn đi trong kinh.